Cậu bé ấy đã rất cô đơn, vì kẻ thù của cha mà mất đi đôi chân, cha mẹ cũng thường xuyên bận việc. Nếu tình cờ anh với em gặp mặt, nhìn nhau ta biết vui hay buồn. Nếu một ngày trông thấy anh trên đường, nhìn anh em có cười không? Em giờ ra sao, rất vui hay đang buồn? Có khi nào trong phút giây em chợt nhớ đến anh? Anh thì vẫn thế, vẫn yêu em như ngày nào, là người luôn dõi theo em mà thôi. Đi học trở thành trò đùa của bạn bè. Why you got